Xin chào quý cô chú, anh chị và các bạn rất thân mến. Trước đây tôi đã từng chia sẻ rất nhiều cách làm chà bông, chẳng hạn như là cách làm chà bông bằng máy để bán, cách làm chà bông bằng máy xay sinh tố, và cách làm chà bông bằng tay, chúng ta dùng cái rổ để chà cho nó bông lên. Thì trong mỗi một cách làm đều có cái ưu và khuyết điểm riêng của nó. Hôm nay thì tôi chia sẻ các bạn cái chà bông nó bông lên như bông gòn luôn á. Đây cũng giống như là một cái nguyên liệu để làm bánh. Họ thường dùng để chế biến các loại bánh như là bánh bông lan trứng muối, bánh mì xốp chà bông, cơm cháy chà bông, vân vân. Vâng, và các bạn quan tâm thì xin mời các bạn cùng xem và làm với tôi nhé. Ở đây tôi chuẩn bị hai loại thịt, một cái là thịt thăn, thịt cốt lết đó, và một cái là người ta gọi là cái quả lật. Thì cái miếng quả lật này á, nó sẽ có cái sớ nó dài, và khi mà mình làm á là nó sẽ bung lên, nó rất là đẹp và nó trắng, nó không có bị đen. Nếu như mà các bạn làm chà bông để bán và làm để làm bánh thì các bạn nên mua cái loại thịt này. Còn cái chà bông bằng cái thịt than này thì chúng ta có thể làm để ăn ở trong gia đình thôi, nó ngon và nó đẹp. Nhưng mà đôi khi thì nó cũng, nếu mà mua không phải cái thịt thì nó dễ bị nát á. Thì cái thịt mua về các bạn lọc nó ra và các bạn cắt theo cái xớ dọc như này nè. Đó, cái thớ thịt nó nằm dài như này thì các bạn sẽ cắt theo cái miếng nó vừa với chúng ta để làm. Như cái này thì tôi sẽ cắt ra làm đôi thôi. Các bạn làm ở trong nhà thì có thể là cắt làm 3 để cho nó nhỏ hơn, mình nấu cho nó nhanh. Còn nếu như mà làm nhiều thì tôi sẽ để miếng to như thế này, bởi vì nhiều nấu nó lâu lắm. Để to như vậy thì nó sẽ không có bị nát chà bông. Còn cái thịt cốt lết thì có xương thì các bạn lóc cái xương ra để nấu canh. Mình dùng cái phần thịt này để chúng ta làm. Cái miếng thịt này thì cái sớ nó lại nằm dọc theo như thế này. Đây là 2 kg thịt thì các bạn cho muối vào và chúng ta bóp rửa sạch đi. Thịt thì các bạn cho muối vào và rửa sạch nhé. Tôi đã rửa sạch và cũng rửa lại bằng nước sạch rồi. Bây giờ thì chúng ta cho vào trong nồi để nấu luôn. Không có bỏ bất cứ một cái gia vị gì hết các bạn nhé. Như các bạn thấy nè, chỉ có thịt không thôi và cũng không bỏ nước luôn. Đậy nắp lại và các bạn bật bếp lên. Chúng ta nấu mức lửa nhỏ. Và nếu như mà các bạn nấu ít thì chúng ta sẽ dùng một cái nồi nhỏ hơn, chẳng hạn như cái nồi này. Và khi mà các bạn nấu ít đó, thì các bạn bắt buộc phải cắt miếng thịt nhỏ hơn nhé. Nếu như mà các bạn muốn để cái miếng thịt lớn cũng được, nhưng mà lúc đó thì phải cho thêm nước vô. Nếu mà không có nước đó, thì cái miếng thịt nó sẽ bị cháy. Nếu mà cho nước vào thì mình nấu cái thời gian nó lại lâu hơn. Cho nên là các bạn nên cắt nhỏ lại. Các bạn để lửa nhỏ nấu cho đến khi mà nó ra nước như thế này thì các bạn tăng lửa lên nhé. Trước khi tăng các bạn trở nó lên một xíu, nó tự nó sẽ ra nước. Và các bạn đậy nắp lại tiếp tục nấu, nó sẽ vẫn còn ra nước nữa. Bây giờ thì tôi sẽ đi chuẩn bị cái gia vị. Một lát nữa khi mà cái thịt nó cạn nước chúng ta sẽ cho vô. Với 2 cái thịt thì tôi dùng ở đây là 170 g nước mắm và 100 g đường. Đường thì tôi đã cân sẵn rồi. 2 muỗng cà phê bột ngọt 8 g. Đấy, các bạn nấu cho đến khi mà nước cạn xuống như thế này. Nước nó ra nhiều và đến khi nó cạn xuống như thế này thì chúng ta sẽ cho đường với nước mắm vô. Đó, 100 g đường, 8 g bột ngọt, 170 g nước mắm.
Ở đây tôi dùng nước mắm Nam Ngư, tại vì làm để bán, còn nếu mà các bạn làm để ăn thì làm nước mắm ngon hơn. Các bạn có thể bớt khoảng 10 gram nhé, 160 gram nhé, là vừa ăn. Cái nước mắm ngon thì thường cái độ đạm nó cao, nó sẽ đậm vị hơn. Và chúng ta sẽ tiếp tục nấu. Sau khi cho nước mắm vào rồi thì các bạn tiếp tục nấu, và lúc này các bạn để lửa ở dưới trung bình một chút để cho cái nước mắm nó cạn dần và cái thịt nó mềm hẳn. Thịt mềm á, thì cái chả bông ra nó không có bị khô cứng và nó thơm nữa đó các bạn, nó ngon hơn. Đấy các bạn, cái nồi chả bông á, mình nấu bây giờ cái nước nó rút xuống nè, thì đến lúc này các bạn cần phải nhỏ lửa lại nhé, nhỏ lửa lại hết mức có thể. Thì khi mà nấu chả bông á, các bạn cố gắng nấu làm sao mà để cho cái nước của nó vẫn còn dư lại một lát nữa, sau khi mà cái chả bông mình xay ra rồi á, nó có cái nước để chúng ta trộn vô. Bạn nhìn thấy là cái thịt nó rất là mềm rồi đó, mình vẽ nó ra rất là dễ dàng này ha. Nó phải mềm như thế này thì nó mới ngon. Chả bông cái sợi nó không có dai khi mà mình xào khô ha, và nó thơm lắm. Bây giờ tắt bếp, chúng ta đưa chả bông đi xay, đưa thịt đi xay nào. Bây giờ thì tôi sẽ cho vô trong cái máy này để xay. Các bạn có cái gì thì sẽ làm mà tơi nó ra bằng cái đó. Nếu mà không có cái máy như này, các bạn cho vào máy xay sinh tố, hoặc là các bạn làm bằng tay cũng được, giống như mình đã chia sẻ những lần trước đó. Rồi, như thế này là được rồi. Hai ký thịt để mình lấy chừng này nước là được rồi. Nhiều quá thì sao lâu khô, mà ít quá thì chả bông sẽ bị khô đó các bạn. Cái nước sốt bây giờ trộn vào đây nó thơm lắm đó các bạn. Thịt một khi mà mình nấu đến cái độ mềm rồi á, nó tự nó ra cái hương thơm như là thịt hộp á. Rồi các bạn trộn đều lên nha, trộn cho đều lên là chúng ta đem đi xào được rồi. Sau khi mà các bạn trộn đều lên rồi thì chúng ta cho vào trong chảo để chuẩn bị xào luôn nhé. Trong lúc mà các bạn đợi cho cái chảo nó nóng á, thì chúng ta dùng cái đũa ăn vanh vanh như này nè. Nhiều lúc á, mình xay á, và mình trộn nó vo lại với nhau á, các bạn nhanh ra thì mình xào nó mới khô kiệt hết được. Nhiều khi để những cái viên nó vón vón vào về nó ướt bên trong á, thì nó sẽ dễ bị làm cho bị mốc. Nhiều khi các bạn xào thấy khô hết rồi á, nhưng mà vô tình có những cái viên mà nó vo tròn như thế này mà nó không khô, nó sẽ làm cho mốc và nó lây hết cả một cái hũ chà bông ra. Lửa thì các bạn cứ để ở mức trung bình lớn. Nhỏ quá thì cũng khó mà thơm được, mà lớn quá thì dễ cháy, cho nên là để ở mức trung bình lớn là vừa. Cũng không phải đảo liên tục, các bạn cứ đảo lật ngược nó lên rồi thì lại vanh ra để cho cái chà bông nó tiếp xúc với cái mặt chảo này, nó nóng nó khô thì nó mới thơm. Chứ mình đảo liên tục thì nó khô nhưng mà chà bông lại không thơm. Bữa nay á, thì tôi chia sẻ cái cách làm cái chà bông cho nó bông như bông gòn á, nhưng mà đồng thời cũng chia sẻ luôn với các bạn kỹ hơn ở cái phần sau chà bông như thế nào để chúng ta bảo quản chà bông được lâu. Vì mình thấy là có rất nhiều các bạn làm được chà bông nhưng mà lại không có bảo quản được lâu. Chà bông này tôi làm xong mà để ở trong cái keo hoặc là cái hũ để ở trên bàn nhiệt độ phòng thôi, 2 tháng 3 tháng không hề mốc các bạn nhé. Mà mình để ở bên ngoài như vậy nó sẽ được thơm lâu hơn là bảo quản ở trong tủ lạnh. Để trong tủ lạnh thì nó an toàn hơn, nhưng mà có điều là nó lại không thơm. Và ở cái giữa này là cái lửa nó tập trung thì lâu lâu các bạn lại đảo nó lên. Và chúng ta lại tiếp tục đảo lộn hết cả chảo lên này. Rồi lại tung nó lên để cho nó xả bớt cái hơi đi cho nó nhanh khô này. Và các bạn cần phải dùng cái chảo không dính hoặc là cái chảo gang thật là dày á.
Đến lúc này thì nó cũng đã khô rồi nè các bạn. Thử bằng cách là các bạn bóp như thế này và thấy là nó ráo ở trong tay mình nhưng mà nó vẫn còn cái độ dẻo nhá. Thì chúng ta sẽ tắt bếp. Nhưng mà đây cũng chỉ mới là bước đầu thôi, chưa đến cái đoạn mà nó bông giống như là cái cách ngày hôm nay mình chia sẻ đâu nhá, chưa đến cái đoạn đó. Và chúng ta sẽ đưa ra ngoài để cho nó nguội nhá. Hai ký thịt này thì tôi sẽ xào làm 2 lần là xong. Một lần này mất 20 phút đó các bạn. Đây như cái bếp của mình đây, các bạn thấy cái lõi của nó rất là lớn và nó có hai cái công tắc để mở này. Chúng ta có thể tắt cái lõi ở giữa này hoặc là bật cái ở giữa lên và tắt cái ở ngoài đi nếu mà cái chảo nhỏ này. Và từng một cái lõi như vậy nó có những cái tim nhỏ li ti cho nên nó phân bổ cái lửa rất là đều. Bếp này là bếp Rinnai, công nghệ của Nhật mà Thái Lan sản xuất các bạn nhé. Lên mạng chúng ta hỏi tìm nếu mà các bạn muốn mua cái bếp giống như thế này. Đây, chà bông mình xào xong cái phần thô rồi, bây giờ sẽ đến các công đoạn chúng ta cho vào làm cho nó tơi ra như bông gòn. Tôi sẽ lấy chà bông và cho vào trong cái máy xay sinh tố này, một ít thôi các bạn nhé, không bỏ nhiều nhé. Và chúng ta sẽ dùng cái nút nhồi, có nghĩa là cái nút mà mở rồi tắt liền á. Đó, mới bật một lần thôi. Và tôi làm được 4 lần như vậy là nó đã được rồi nè. Tôi sẽ lấy ra ngoài để cho các bạn xem được rõ hơn nhé. Đó, từng sợi chà bông thô bây giờ đã được đánh tơi ra như là bông gòn, giống như là kẹo gòn này các bạn. Đó, mà nó không có hề nát các bạn nhé. Một lần các bạn lấy chừng này thôi nhé, khoảng cỡ 50 gram trong cái tay của tôi như đây, khoảng 50 gram. Nhiều quá thì sẽ khó làm các bạn nhé. Như cái máy của mình đây là nó có cái nút mở và tắt là ở cái nút này. Và cái nút này là cái nút mà mình hay gọi là nút nhồi đó, tức là bật rồi thả ra là nó sẽ tắt luôn. Và cái tốc độ của nó rất là nhanh. Và nếu như mà các bạn không có cái máy, các bạn không có cái nút này thì mình có thể sử dụng nút này bằng cách là bật lên rồi tắt liền, bật lên và tắt liền. Tất nhiên là cái nút này cái tốc độ nó sẽ chậm, không bằng cái nút này đâu. Thì các bạn phải làm nhiều lần. Mở và tắt liền nhé. Nó không có hề nát xíu nào luôn nè, dưới đáy dĩa nè. Cái này mà các bạn cho vào cơm cháy chà bông thì đâu có hết bao nhiêu chà bông. Đây như các bạn thấy là cái sợi chà bông này không hề nát một xíu nào hết, nó vẫn sợi như thường và nó tơi ra giống như là bông gòn á, giống như kẹo bông gòn mà người ta hay bán cho trẻ em ăn ha. Mình lấy cái tăm mình dít nó xuống nè để cho các bạn nhìn rõ hơn. Mình biết là có rất nhiều bạn làm được chà bông nhưng chưa biết cách làm ra cái chà bông như thế này. Thì hôm nay hy vọng rằng cái chia sẻ này sẽ giúp ích cho các bạn rất là nhiều. Và mình đã chia sẻ đến các bạn cách làm chà bông tơi mịn như bông gòn. Chúc cho các bạn thành công. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.